Good evening, class. On this class is another class for vocabulary learning and situation making. One day okay, for writing and another day for vocabulary and another day back to reading. Is like writing, vocabulary and reading all together like this. We don't continue to study writing skill. We will separate the lessons in the writing skill class with the vocabulary class. So one day for this skill and another day for another skill. That is how we combine all the skills together. Here, okay, we are looking at the vocabularies of Unit 2. You have already studied a few vocabs in this list. Right now, let's study them again and try to make a situation for each word. And here again, we don't make situation by speaking, we make situation by writing, right? So after you write, you need to send me your paragraph on Zoom chat. Here, I'm gonna use my speaking skill to practice these words in situations. But you guys, today, are not gonna use your speaking skill to practice these words. You have to use your writing skill to practice these words. All right. Okay, so here the first word that is the word accumulate. When you see TE at the end of the word, we have the noun of it, that is shun. Accumulate or accumulation. When you accumulate things, it means you add up, okay, those things. For example, I can say, I accumulate all the costs in a month because I need to know the total of money that I have spent in a month. Specifically speaking, I accumulate the cost of online sources with the costs of electricity or the cost of teaching material in 1 month, because I have spent a lot of money on purchasing those studying material for me and for my students. So they have to accumulate all the costs all together in order for me to know the exact amount that I have invested in my teaching. So that is my situation for the word accumulate. When you accumulate things, not accumulate something, because if you use the word accumulate, you need to use a plural noun after the word accumulate. I accumulate all the costs, or I accumulate the first cost with the second cost with the third cost to output a total cost so that I will be able to know the total of it, and I will be able to pay for it. So that is the word accumulate. You accumulate cost A, cost B, cost C, cost D all together. The difference between the word together and all together is when you use together, it is used for two things only. Like I and you are gonna study English together. But if I say I and you and her and him and everybody are gonna study English all together. So that is the difference between together, all together. Here we have accumulate. Once again, let's use the word accumulate together or accumulate all together. Here, we have sticking out accumulate two things together or accumulate several things all together. Here, again, I have two phrases. Accumulate, accumulate.
things together and accumulate several things all together. You can see that the word all together, it has a L at the beginning of the word, which means together here is used for so many things all at the same time. So that is why they have the name all together. But here they only use together, not all at the beginning of the word. So it also means that you get with somebody to do something, only two people in this game. That is the difference between together and all together. Please be careful. Here in this situation or example making, we need to use the noun accumulation. Accumulation. Accumulate Vietnamese meaning is going to be a difficult. It's going to be a little bit difficulty for you to understand. Vietnamese meaning, that is the meaning of this action verb. And accumulation, and out of it, people are going to translate it into sự or việc luyện. And here when we say luyện, Vietnamese, it means you act, okay? A, B, C, or D and D, okay? And D, at A, B, C, and D, okay, all together to make, okay, to make up, to make a total of the costs or of something. That is the meaning of luyện. So here, let's practice this word in English. I'm gonna use, okay, once again, guys, I'm gonna use my speaking skill to be an example, of the situation for you, but you must use your writing skill to give me your situation. You write by phone, by iPad, by laptop, whatever it is, or by a note or by pencil, whatever you want, and you take a picture. If you write by a pencil and notebook, you need to take a picture and send it to me on Zalo. Or if you write, okay, by typing on the laptop or by typing on the phone, you should send the paragraph to me on Zoom chat. All right. Okay, so here is my situation for accumulate. I accumulate all the fees, okay, in business and in my daily life all together. The fees in business include online platform like Zoom. I have to spend 300,000 Vietnam dong every month in order to be able to teach online like this. I cannot use the free version of Zoom. If I use the free version of Zoom, okay, Zoom is gonna dilute the period of time that I teach online. That is why I have to spend 300,000 Vietnam dong, okay, every month in order to teach on Zoom. So that is the first fee. I accumulate my online Zoom teaching method with all the computer-based books. So these are the two big fees this month I should pay. Here, okay, the computer-based books mean, okay, the online book resources that I purchase online. When I buy the books like paper-based books, I have to use paper-based books. It's okay, but the problem here is gonna waste a lot of my time when I have to search the meanings of the words on Google or Cambridge Dictionary. But if I use the computer-based books to read, I read the computer-based books on the iPad. The iPad already has the dictionary in the app already. So when I find, okay, the meaning of the word, which is so difficult for me to understand, I just need to double click the word on the iPad, and the iPad just, okay,
automatically and instantly define the word for me. So that is okay. That is the convenience of computer-based resources. And in this month, I have to accumulate these two costs so that I will have the right control of the amount of money that I have spent on my teaching. So that is my situation for you guys. And right now I'm gonna give you guys like 1 minute and 30 seconds to write down your situation. Write that. Okay, you need to make, okay, you need to make a paragraph to practice these words. Yeah, so writing skill today, no more speaking skill. Only today, because we are practicing the writing skill. When I go to school and join my history teacher's class, she usually gives us some problems to solve. Yeah, give somebody something to do something very good. Most of my friends can solve them, but I can't. The word can't is so simple. You should say, but I am incapable of solving. So how to upgrade? When you use can't, okay, it sounds, yeah, I can do that. It sounds so simple. It sounds, it's not a problem. If you can do something, it's okay. So that is the meaning of the word can't. Instead of using can't, we can switch to something like, I am incapable. Okay? I am incapable of doing something. So that is the case here. But I am incapable of solving that. I cannot adapt to my teacher's lessons. Adapt to the lesson. You adapt to the way of people doing something. You don't adapt to the lessons. For the lesson, you can say that I cannot comprehend the lessons. I cannot consume the knowledge of the lessons. Khi mình nói về cái bài học á, không thể nào mà tôi không thích nghi được với cái bài học. Nếu mà tiếng Việt thì nó có ý nghĩa nha. Tiếng Việt thì nó cực kỳ có nghĩa là tôi không thích nghi được với bài học. Nhưng mà trong tiếng Anh cái từ thích nghi á, dùng chuẩn của nó là mình thích nghi cho cái cách mà người ta làm, cái cách mà người ta triển khai. Cho nên cái từ bài học là ở đây tôi không tiêu hóa được bài học, tôi không tiêu thụ được cái kiến thức của bài học. I cannot, can mà đi chung với not thì cái từ not phải dính liền cái từ can nha mấy bạn, không được tách ra là câu sai ngữ pháp. I cannot adapt to, I cannot consume the knowledge of my teacher's lessons because she teaches very fast and my friends are as fast as my teacher too. All right. After class, I asked my friend to give some clues to handle, and day by day, I accumulate a lot of experience from my friends and my teacher. Very good for what accumulate in this situation. You accumulate experience. It means that today, when I read this sentence, I will understand something like this. Oh, today you accumulate it first, and then tomorrow you accumulate it. And then the next day you accumulate another experience. And then the next month you accumulate another experience. That is the word accumulate. All right. You accumulate things after things after things. Say that you accumulate lots of experience. It means, okay, you get lots of experience from everybody. Experience cannot be used as, okay, a plural noun. Experience is an uncountable noun. I accumulate lots of experience from my friend. Very good. And guys, okay, please try to send me your paragraph right now. And okay, please rewrite your paragraph because it is wrong. It is wrong in the sentence. I cannot adapt to my teacher's lessons. You should find out another way for you to use the word adapt to, but you have to keep the meaning
of this sentence. I cannot adapt to my teacher's lesson. I cannot consume the knowledge of my teacher's lessons. So you should go on with the fixed sentence like this, rewrite. It's like this is like a writing class. And in a writing class, whatever it takes, you need to give me your paragraph writing, whatever it takes. You cannot say that, oh, can I go home and write? If you go home and write, it is another story to tell. It means you will never be able to get the degree in English or in Cambridge or in TOEIC or in TOEFL. Yeah, right? Because, okay, this is the class of writing practices, writing training, whatever it is, you should give me. Submit. All right. On here, I find another example from Bill. Okay, so let's work on his. In your life, there are lots of time. You have to use the accumulation to make the total cost in things you do. First of all, time. You cannot count time. That is why we don't use R for time, although you can use a lot of for time, because the word a lot of can be used with uncountable noun, like a lot of money, a lot of sugar, a lot of salt, but we never use is R for time. So that is why you said there is a lot of time. That is it. There is a lot of time. There is lots of time. That is it. In your life, there is a lot of time. You have to use the accumulation to make accumulation what? Accumulation, it is the name of the action accumulating. We should say you have to use the accumulation tool, TOOL, okay, to make the total costs in things you do, to make the total costs, okay, in things that you have done. You do things, but it means that you draw, you paint, you write, you go, you walk, you run, you drive, you meet. That is things you do. But here, English and Vietnamese are different. People in Vietnam say that things that you do, but in American, people don't understand what exact things that you do. So you need to be specific in the way that you write, specific in the word choices to make the total costs from what, from where, from business, from studying, from daily life activities. So to make total costs from the activities that you have invested. We use the word invest for money. We invest how much in activity A, we invest how much in activity B, okay? So that is why the phrase things you do is wrong. When you say things you do, we just think about, all right, you write, you draw, you walk, you drive, you eat, you drink. That is it. And it doesn't have any connection to the word costs. When you say you make the total cost from, we don't say make the total cost in. There is no explanation for why we have to use from with costs, for why we have to use in with costs. You need to learn. You need to learn like, oh, this is the word that I use, okay, in this situation, and that is it. So learn to use it in different situations. The more you see your mistakes, the more mistakes you face, the more correct English you are going to use. So that is how people say that you don't need to be smart in learning English. You need to be, okay, you need to have good memory capacity when you learn English. You need, okay, you face the situation first, remember it by heart. So the next situation, you are gonna be able to use it right. So please remember, make the total costs from the activities, or from all the activities that you have invested your money, okay, or in which you have invested your money, or that you have invested your money in. The word that is like the place
that you have invested your money in. Why do I have to use the word money and in? When you invest, people don't understand. You invest your time, or you invest your knowledge, or you invest, okay, your heart and soul. People don't know what kind of thing you invest, okay, in what things. So you have to be specific. That is what, okay, that is how you get your grammar right in writing. The more specific your writing is, the higher score in IELTS you're, okay, you are gonna reach. So here, to make the total costs from all the activities that you have invested your money in. Okay, next sentence. In a new place to work or live. Yeah, it is hard to adapt to your new place. All right, this is a simple sentence, it's right, but in order to upgrade it, okay, you should see, okay, something like this. First you use a new place, and then second you repeat the word a new place, your new place. So it's gonna make your sentence look very basic. Yeah, when things are basic, it is low score. You need to upgrade it. In a new place to work or live, it is hard to adapt to your to your what to your new lifestyle or to your new environment. You can switch from the word place to environment. Therefore, you will need a good way to have the adaptation. And one of the best way, that is accumulating your money. Very good in meaning, but just a little bit wrong in the way that you write, in the way that you use the word. Have the adaptation. You will need a good way to have the adaptation. It means that you will need a good way, okay, a good way to to be okay, to be able to effectively adapt it to the situation. Because half the adaptation, people don't understand the meaning of it. Có sự thích nghi, but this is Vietnamese. In English, you should make it longer. Have the adaptation. No, have the adaptation what? Have the adaptation skill. You will need a good way to have an adaptation skill, but need a good way to have. What does it mean? No, you will need to have a good way for you to okay to learn the adaptation skill. Learn, it doesn't mean study. Learn, we have another meaning for learn. That is, when you learn something, it means you are used to that thing. It means you are flexible with that thing, or you know how to use that thing, you know how to work with that thing. That is the word learn. Learn is not about studying. Learn is about, you know how to deal with it, you know how to meet that person, you know how to work on it, you know how to work with a person. It's all about the word work on something, or you operate something. So here, therefore, we need a good way to learn, okay, the adaptation skill. And one of the best way, that is accumulating your money. All right, accumulating your money, or accumulating your fees, fees, or accumulating your costs, or accumulating your money spend, okay, spending. But here, expenditure is about money. We have another word for money, that is expenditure. Okay, the expenditure, or the expense, okay, the expenses. Expenditure, plural now, and this is plural now too. Expenses, it means money spent, money that you have spent on things. Because when you use the word money, people will think of Vietnam dong, or dollars, or Chinese money, or Indian money. Money, okay, doesn't mean the costs or something, or the amount that you want to mention. Here you should say, that is how you can save, one of the best way, that is accumulating your expenses. Or one of the best way, that is, okay, accumulating your expenditures. Yeah, this is how we use the words. That is how you can save and use your money in an efficient way.
Please be careful. Efficient, you see uể oải, okay, UE, okay, UE, whenever you see uể oải letter, please use on. Very simple grammar rule, but when we study in a higher class, we easily forget the simple grammar rules. You need to be careful. In short, all right, it's like in conclusion or to sum up, saving is a good way to help you adapt, okay, adapt with your new lifestyle. Saving is a good way to help you to adapt to your new lifestyle. All right, anybody else? Okay, please send me your paragraph. Please don't send the paragraph in Zalo. You should, if you type, you should send the paragraph on the Zoom chat like this, all right? Here, okay, this is some paragraph. We have my friend Sarah, who I know in social media last year. She has always been fascinated by different cultures and loves to travel. Be careful. Here we have we have faced the mistake of relative clause. My friend, let's look at this sentence. My friend, oh Sarah, too loves to travel. This is the first sentence. See, this is the sentence. When you read, you find the subject, the verb, and the action verb. This is the subject, and where is the main verb? You use this phrase and you use who I know. So who I know in social media last year. This is the extra information in the middle of the sentence. If you write like this, you don't have the main action verb for the main subject, friend Sarah. You also don't have the main object for the friend Sarah. Here, khi mà viết cái này được gọi là mệnh đề quan hệ. Mệnh đề quan hệ khỏi cần hiểu nhiều, chỉ cần biết cái chính gốc của nó. Chứ mình cứ học trên Google hoặc học theo Việt Nam á, mệnh đề quan hệ là A, B, C, D, E, F, nguyên lý thuyết dài mà cuối cùng chả biết thực hành như thế nào, sai hết. Cho nên học càng nhiều lý thuyết thì càng sẽ bị phá hủy tiếng Anh, đó là thực tế. Ở đây, bây giờ thấy cái chủ ngữ, bây giờ mình tách cái chủ ngữ ra đúng không? Bây giờ muốn tách cái chủ ngữ ra mà xài who, which, that cái gì ở giữa đó không cần biết. Khi mình xài những cái who, which, that thì những cái gọi là những cái từ bắt đầu bằng WH. Ở đây những cái từ nó bắt đầu như thế này thì nó sẽ có cái chủ ngữ riêng của nó, cái động riêng của nó và cái vị riêng của nó. Đây là cái câu thứ hai. Câu thứ hai là cái câu nhỏ lòng và câu thứ nhất. Thì sau khi mở lòng vào thì nó sẽ có một cái động riêng và một cái vị riêng. Thì khi mà mình nhìn như thế này là mình phải thấy được là mình đang muốn tách giữa cái chủ ngữ chính và cái động từ chính và cái vị ngữ chính trong câu. Còn cái phần mà nó lòng vào ở giữa câu như thế này được gọi là extra information. Vì vậy khi đọc cái câu này là sai ngữ pháp, hoàn toàn là sai theo kiểu gì? My friend Sarah, người ta thấy who một cái là người ta sẽ tìm từ cái chữ who này từ đâu cho đến đâu là cái câu phụ. Người ta sẽ nhìn là who I know in social media last year, đọc một cái là biết ngay là cái từ, cái câu này I know in social media last year, đây là câu phụ và nguyên cái khúc này đang là extra information, có nghĩa là đây là câu phụ. Thì khi mà đã biết câu này là câu phụ rồi bắt đầu mắt mình nhìn chủ ngữ là my friend Sarah, như vậy cái động từ nó nằm ở đâu và cái vị ngữ chính của nó nằm ở đâu, thì lúc này mình lại bắt đầu một cái chủ ngữ mới, replace là thay thế cho cái my friend Sarah. Khi bắt đầu một chủ ngữ mới như vậy là nó phá cấu trúc của câu hoàn toàn luôn, là không đúng. Tại vì ở đây muốn dùng được cái mệnh đề quan hệ đã lòng who, which, that cái gì đó giữa câu rồi, thì ở sau đó là phải cộng trực tiếp cho cái động từ. Như vậy ở đây mình sẽ bỏ đi cái chủ ngữ này và bắt buộc bạn phải bỏ dấu phẩy nha. Khi bạn dùng dấu phẩy thì hãy chú ý nha, nếu mà dùng dấu phẩy hãy cẩn thận, phẩy ở phía trước thì nó sẽ có phẩy ở phía sau. Nó giống như là một cái cánh cửa, mở cửa thì phải đóng cửa, phải có hai phẩy, phẩy phía trước và phẩy phía sau của cái câu phụ. Còn nếu không có phẩy thì trước không phẩy thì đằng sau cũng không phẩy luôn. Còn nếu mà xài mà phẩy sai á, là thi rất đáng chịu. Ở tiếng Anh nó lạ là một khi sai ngữ pháp cho sai hết luôn, khỏi từng chấm. Đó là Ielts nha. Còn khó hơn nữa là cái ông nội Cambridge, has always been fascinating. Và ở đây dò trong từ điển, dò từ điển Cambridge Dictionary nha. Còn ai mà dò từ điển Google á thì nó chỉ giúp ích cho mấy bạn từ Việt sang Anh, từ Anh sang Việt cho mấy bạn dễ hiểu thôi. Nhưng mà sau cái dễ hiểu đó là nó phá luôn toàn bộ ngữ pháp của mấy bạn. Mấy bạn không bao giờ biết được đó
xài như thế nào đâu. Khi mà mình dò từ điển thì bắt đầu mình mới biết được là tính từ, danh từ, động từ. Thì khi mà tính từ này, tính từ mà nó kết thúc bằng đuôi in, nó kết thúc bằng đuôi in thì cái tính từ này nó sẽ dành cho vật. Còn tính từ mà nó kết thúc bằng đuôi ed, ok, tính từ kết thúc bằng đuôi ed, như vậy khi nhìn vào một từ mà thấy nó đuôi in chưa chắc là động từ, khi nhìn vào một từ có thấy nó đuôi ed chưa chắc đó là động từ quá khứ. Và bây giờ làm sao mình biết phân biệt ở đâu là động từ ed, đâu là tính từ ed? Làm sao? Đâu có cái gì mà, đâu có cách nào mà làm sao phân biệt được bằng cách là gặp càng nhiều từ càng biết. Mà cách nào để mình gặp được nhiều từ? Cách duy nhất để mấy bạn gặp được nhiều từ là mấy bạn chỉ có cái khả năng đọc thôi. Khả năng đọc hiểu là khả năng mà mình mở sách ra đọc hoặc là mình đọc tài liệu ở trên mạng. Còn bây giờ mà không có động lực đọc nữa thì thôi là không ai cứu được đâu nha. Bắt buộc phải tự đọc, tự nghiên cứu. Tại vì đâu có ai mà giúp mình đọc như thế nào mà đọc từng trang hay đọc từng cuốn sách. Tại cái đó là nó thuộc về cái khâu nghiên cứu của bản thân. Cho nên là người nào mà đạt điểm cao trong IELTS hoặc là Cambridge, người ta sẽ cho biết được là cái người đó có kỹ năng nghiên cứu hay là không. Không có kỹ năng nghiên cứu thì là may mắn lắm là được 6.5. Còn có kỹ năng nghiên cứu là từ 7.0 trở lên là kỹ năng nghiên cứu, là tự học rất là nhiều. Đó là như vậy nha. Rồi ở đây thì tính từ tam in và tính từ kết thúc bằng đuôi ed. Tính từ tam in là nói về vật, còn tính từ tam in có thể nói về người luôn. Có nghĩa là người này, ok, người này gây ra cái gì đó. Còn người này bị, ok, người này bị như thế nào đó thì người ta sẽ dùng tính từ bằng đuôi ed. Giống như là tôi sợ, tôi bị sợ, I am scared. Cô ấy là một người phụ nữ, gọi là người phụ nữ đó sợ là she, ok, a scared woman. Ở đây mình nó có từ sợ, sợ nó có hai chữ. Tính từ này, ví dụ như là scared là sợ thứ nhất, đọc là tính từ ed. Và đây là scaring là tính từ đuôi in. Một người phụ nữ sợ. Bây giờ ráp giữa tính từ và danh từ thì tính luôn đối chức danh là a scared woman. Khi mà đọc từ a scared woman có nghĩa là người này người ta sợ, là người này cái cảm xúc trong lòng của người ta. Còn nếu mà dịch từ bị á, thì mình dịch vậy cho mình dễ hiểu là người đó bị như thế nào trong lòng á. Người, ok, nói về trong lòng, chính xác của người ta là người ta như thế nào, cảm xúc của người ta là người phụ nữ sợ. Còn nếu mà dùng từ là a scaring woman, a scaring woman có nghĩa là người này gây ra cái cảm giác sợ cho người khác. Như vậy khi mà các bạn dùng người này gây ra cái gì cho ai thì lúc đó mấy bạn dùng tính từ tên in dành cho con người. Nó khác nhau ở chỗ đó. Như vậy người phụ nữ gây ra cảm giác sợ thì mình đọc gây ra cảm giác sợ là mình biết ngay là người ta gây ra cảm giác sợ cho người khác. Thì ở đây mình đang nhìn ngược lại cái từ fascinate, fascinating, ok, có thể dịch là gọi là fascinating. Khi mình fascinate có nghĩa là mình cảm thấy rất là hấp dẫn, ok, cái gì đó hấp dẫn. Fascinating đang là tính từ kết thúc bằng đuôi in, đuôi. Còn fascinated mình đang có tính từ kết thúc bằng đuôi ed. Như vậy ai đó hấp dẫn mà cảm thấy mà hấp dẫn có nghĩa là cảm thấy gọi là vui một cách mà phấn khởi ở trong lòng, trong lòng á, thì lúc này mấy bạn sẽ dùng đuôi ed. Còn người nào đó gây ra cái sự hấp dẫn hoặc gây ra cái sự mà vui phấn khởi thì lúc đó mình mới dùng là đuôi in trong tiếng Anh. Như vậy đơn giản nhớ đến tính từ mà đuôi in á, là cái đó gây ra cái cảm giác đó. Còn tính từ kết thúc bằng đuôi ed á, là cái đó trong lòng của nó chỉ là như vậy thôi, là cảm xúc thật của người ta không có gây ra bất cứ cái gì cho ai hết. Như vậy ở đây ví dụ như là game đi, nếu mà nói về game thì thường nha, ở đây nha, tính từ đuôi in thì thường giáo viên người ta sẽ dạy vậy này. Tính từ mà đuôi in mấy em luôn luôn dùng cho vật, mấy em luôn luôn dùng cho sự việc. Còn tính từ mà đuôi ed là mấy em luôn luôn dùng cho người. Khi mà giáo viên dạy cái này một cái là giáo viên đã lấp liếm, che đi cái sự thật của một cái chức năng nữa. Tính từ đuôi in có thể dùng cho người khi mà người nói trong tiếng Anh muốn nói rằng cái người đó gây ra cái cảm giác đó. Cho nên khi mà học ở phổ thông hay ngay cả đại học hoặc là bất cứ chỗ nào cũng vậy thì người ta sẽ đơn giản nhất người ta nói là tính từ đuôi in dùng cho vật, tính từ đuôi ed dùng cho người. Làm như vậy về sau mình đọc sách hoặc là đọc những cái bài văn mà để mình đánh trắc nghiệm ABCD mình đánh sai hết là như vậy. Tại vì mình không biết được cái chuẩn của nó là gì, mình cứ nghĩ là in là dùng cho vật mà ed là dùng cho người là sai nhé. In
Khi mà dùng vật, dùng người gì cũng vậy, hãy nhớ là nó gây ra cái cảm giác đó. Còn mà do ed là khi mình nói là cái cảm giác đó trong lòng nó. Đó là như vậy. Ví dụ như là một chú cuốn gây ra cái sự hấp dẫn cho người đi, là fascinating dog, a fascinating dog for example, a fascinating dog. Mà còn mình nói là cái chú cuốn này đang cảm thấy nó rất là phấn khởi trong lòng, thì lúc này mình gọi là a fascinated dog. Như vậy nếu mà gọi là fascinated dog thì giáo viên ở phổ thông và đại học sẽ gạch sai liền, tại người ta nói là tính từ do ed dùng cho người, mà tại sao dùng tính từ do ed dành cho con vật? Sai liền, đúng không? Cho nên khi mình thấy tính từ do ed, hãy nhớ một cái, tính từ do ed khi dịch ra thì hãy nhớ là gây ra cái gì đó, gây ra cảm xúc nào đó, gây ra cảm xúc gì. Còn mà nếu mà tính từ mà đuôi ed thì có nghĩa là cảm xúc trong lòng. Thật sự là gì? Cảm xúc trong lòng có nghĩa là trong lòng người đó, trong lòng vật đó, trong lòng cái con vật đó nó có cảm xúc gì, chứ không phải là tôi muốn nói là cái con vật đó nó gây ra cảm xúc gì cho cái đối phương. Thì đó là cách hiểu đúng và chuẩn và không sai ngữ pháp, không lấp liếm. Thì đó là như vậy nha. Rồi các bạn nhìn là a fascinating dog là con chó này nó gây ra cái cảm xúc rất là vui phấn khởi, mà gây ra có nghĩa là gây ra cho đối phương ấy. Chứ không phải là mình là người gọi là đa nhân cách, mình tự làm mình vui, mình tự làm mình buồn, cái đó là một cái chiều hướng khác nữa. Cho nên học chuẩn là con chó này gây ra cái sự vui phấn khởi, rồi mình đọc gây ra mình biết là gây ra cho đối phương ha. Rồi chú chó này a fascinated dog, chú chó này cảm thấy vui phấn khởi trong lòng, cho nên thì mình cứ nhớ là cảm xúc trong lòng là do ed, còn cảm xúc thêm in là gây ra cái cảm xúc cho ai đó. Và bây giờ nhìn ngược lại về câu này đang sai là tại vì đằng sau cái từ who nguyên cái cộng này mà tự nhiên dùng she là sai. Mình phải nhớ là chủ ngữ mình dùng mà mình muốn chơi cái kiểu mà lòng cái câu vào thì mình phải nhớ sau khi mình lòng xong là mình phải nhớ được cái động từ chính nó nằm ở đâu và cái vị ngữ chính nó nằm ở đâu. Lòng cho đã rồi bắt đầu một câu mới là có nghĩa là tự mình giết mình đấy. Đó là cách sử dụng văn phạm nha. Rồi ở đây mình sửa lại là my friend Sarah, who I know in social media last year, has always been fascinated by has always been fascinated by different cultures and loves to travel. All right. And loves to travel. Okay. Nếu mà là giáo viên phổ thông hoặc là giáo viên mà Mỹ Tây Ba Lô nó qua đây nhiều ấy, mà thường này bây giờ 100% người Mỹ và người Tây qua đây rất là nhiều và vừa đi du lịch vừa dạy học luôn, thì cái đó là cái nguồn lao động rẻ tiền nhất hiện tại luôn. Thì khi mà người ta dạy học người ta sẽ nhớ là trước and là gì, sau and là đó. Bây giờ nha, nếu mà trước and đang dùng have has cộng cho verb 3 như thế này thì sau and phải dùng have has cộng cho verb 3. Nhưng mà nếu mà dùng theo chiều hướng này nó sẽ sai đi cái sự chân thật trong cảm xúc. Cái cảm xúc ở đây người ta chỉ muốn nói là người bạn của tôi Sarah, một người bạn của tôi từ đó đến giờ luôn luôn cảm thấy phấn khởi, luôn luôn cảm thấy hấp dẫn thú vị bởi nhiều cái nền văn hóa khác nhau, và rất là yêu thích đi du lịch. Cái sự yêu thích này người viết người ta chỉ muốn nhấn mạnh là ở hiện tại người ta yêu thích, và cái sự thật là cô ấy thích đi du lịch, và cái từ love đang ở thì hiện tại, cho nên người ta chỉ muốn nói là cái cảm xúc hiện tại của cô ấy thôi, hoặc cảm xúc hiện tại của người viết muốn cho mình biết là sự thật là cô ấy thích đi du lịch. Tại vì thì hiện tại đơn là gì? Hiện tại là khi mình miêu tả một cái sự thật chân lý nào đó. Còn nếu mà đối với những cái giáo viên khác nha, người ta sẽ bắt bẻ trước and em dùng cái thầy gì thì sau and em dùng cái thầy đó. Thì khi mà mình học như thế là mình sẽ theo cái rập khuôn giống như là nhân chia phân phối, mở ngoặc ra phân phối ấy. Mở mặt, nếu có dấu nhân mở mặt vô là nhân vô hết, nếu mà có dấu cộng trước hoặc là cộng hết là sai hết hoàn toàn trong cách suy nghĩ và cách phân tích tư duy của văn chương nha. Nếu mà ở đây mình sẽ dùng là love to travel, loved, 3 cột, cột 1, cột 2, cột 3. Thì love thêm đi là cột 3 nè. Như vậy nếu mà ghi cách này nha, nếu mà ghi cách này là trước and là cái gì, sau and là cái đó. Sai thứ nhất là sai. She, my friend Sarah là chủ ngữ của cái động từ chính là has always been. Been là một cái động từ to be ở cột số 3.
và người ta có cách nói là to be, đằng sau to be là động từ thêm in là đang xảy ra, hoặc sau to be là động từ cục số 3 đi là nó đang ở thể bị động. Nếu mà mình đằng sau been này mà động từ cục số 3 đi là ở thể bị động, là sau been fascinated thì có nghĩa là bị hấp dẫn bởi nhiều nền văn hóa, mà been love to travel có nghĩa là bị yêu để đi du lịch. Sai nghĩa luôn. Nếu mà học theo người khác, học theo những cái chỗ khác mà mấy bạn đang nhớ là trước and là cái gì, sau and là cái đó, là mấy bạn chết luôn. Chết theo nghĩa mà chết luôn theo cái chức năng của từ luôn. Bị yêu là bị cái gì? Giống như anh ấy được yêu bởi cô ấy thì ok, cô ấy được yêu bởi anh ấy rất là tuyệt vời. Nhưng mà ở đây tự nhiên cái Sarah luôn luôn được yêu để đi du lịch, làm sao không có ý nghĩa gì hết. Và bây giờ mình sợ quá, mình hãy bắt đầu có mình bôi cái chữ này đi, mình bôi chữ D đi, rồi mình nhìn ở đây là have been, cái mình nhớ nè, sau been một là verb in hay là ed, giờ verb in ed sợ quá cái người ta thêm in vào. Có một số bạn theo chiều hướng này nha, has always been loving to travel có nghĩa là khi mà dùng chữ always mà lại dùng động từ thêm in nữa, nó không còn là một nghĩa tích cực nữa mà nó sẽ trở thành một nghĩa tiêu cực, là mình đang phê phán cái việc làm người đó rất là tào lao. Ví dụ như cô ấy luôn luôn hát vào buổi tối, she is always singing at night. When you say like this, yeah, it means that the way that she sings is so noisy and it makes you feel get so distracted from your studying or from your work. Vậy khi mà to be cộng với always mà cộng cho verb in nữa thì nó sẽ trở thành một cái câu mà phê phán, chỉ trích và phàn nàn đó. Thì đối với người viết ở đây là người ta đang muốn dùng cái thì này ở đây, thì một số bạn nó dùng đúng đó, là do là giống như là theo cái cảm xúc của mình viết, cái mình dùng đúng là theo cái chiều hướng là bản năng của chính bản thân mình, chứ mình cũng không biết là cái phân tích của mình đúng hay là sai, mình dùng để đúng hay là sai, đó là như vậy. Thì ở đây mấy bạn nhớ nha, trước and là cái gì, sau and là cái đó, đúng, nhưng mà cái trường hợp đó mình phải trong những cái trường hợp nào thì nó mới được như vậy. Mà bây giờ trong một cái trường hợp nào mà trước and là cái gì, sau and là cái đó, nói ra không nói hết mà cũng không có cơ sở để nói, chỉ có giải những cái câu trắc nghiệm hoặc giải những cái tình huống thì mình mới biết được là trước and cái gì, sau and cái đó, hoặc là trước and là cái này, sau and là cái kia. Mình phải gặp nhiều, mình phải xài nhiều thì tự động cái ngôn ngữ Anh mình nó sẽ đúng, là như vậy nha. Cho nên thì ở đây là hãy nhớ, thứ nhất là khi mà tách cái chủ ngữ ra dùng who, whom, which gì ở giữa đó, thì hãy nhớ cộng trực tiếp cái động từ và cái vị ngữ chính của nó là cái thứ nhất. Cái thứ hai nữa mà tôi biết thì cái từ who này dùng rất là tuyệt vời, nhưng mà cái từ who này nó đang muốn nhấn mạnh là cái người mà mình biết á, thì cái biết này nó đang làm chủ cho cái từ who, thì lúc đó người ta sẽ dùng hay nhất, chuẩn nhất và lấy được điểm nhiều nhất thì người ta sẽ dùng từ whom. Đó là như vậy. Who nó sẽ đứng trước động từ, còn whom cũng có nghĩa là ai, nhưng mà nó sẽ thay thế đằng sau cái động từ whom I know in social media. Khi mình dùng từ in social media, it means that she is a singer, okay, she is an artist, and she works for okay showbiz industry. That is why you said that she is on the social media. We don't use in social media. Khi mà mình dùng từ in là sai, phải dùng từ on. Mà nếu mà dùng on social media thì mình đang ý muốn nói là cô ấy xuất hiện trên tất cả các kênh truyền thông, là người đó đang PR bản thân của mình trên tất cả các kênh truyền thông để người đó được nổi tiếng. Ok, làm trong showbiz hoặc là muốn làm celebrity, ví dụ như là như thế. Còn ở đây mình đang muốn nói là tôi biết cô ấy từ kênh truyền thông, from social media last year. Yeah, that's it. Alright, let's move on. Over the years, she has accumulated a vast collection of souvenirs from her adventures around the world. Very good sentence. But here, after have has, verb 3 ed. Muốn diễn tả cái gì đó xảy ra từ quá khứ cho đến hiện tại và nó đang có chiều hướng tiếp tục xảy ra thì phải dùng have has cộng cho verb 3 ed. Như vậy, qua ok, năm này qua năm kia, người ta sẽ dịch là over the years. Cô ấy cô ấy tích lũy, thay vì mình dùng đúng cái nghĩa của Google là lũy kế, đọc lũy kế giống như là làm cho mình kế toán khó mà dùng được cái từ đó, người ta sẽ dùng tích lũy. Cô ấy tích lũy một cái khối lượng sưu tầm lớn, những cái quà lưu niệm từ những cái chuyến đi mạo hiểm của cô ấy, from her adventures around the world. Sarah's easy to adapt to new environments and in different culture. Environment là một cái danh từ không đếm được.
Một khi muốn dùng cho nó là số nhiều thì mấy bạn phải thêm một cái đơn vị, ok. Hoặc là mấy bạn có thể nói là she is easy to adapt to different, ok, different kinds of environment, or she is easy to adapt to lots of no environment. Không nhiều environment squares. Một khi nó là danh từ không đếm được, muốn nó là số nhiều phải có đơn vị, và đơn vị dùng cho danh từ không đếm được mà là số nhiều là gì? A lot of, lots of, hoặc là much trong tiếng Anh. Đó là ba cái đơn vị, là ba cái chữ nhiều khi mình muốn dùng cho cái danh từ không đếm được, nhớ nha. Và khi mà mấy bạn dùng she's, mấy bạn phải s á, các bạn phải s nhìn nó bị rối, là người ta sẽ liên tưởng đến cái possession. Mặc dù mình đọc á, mặc dù mọi người đọc người ta sẽ biết đây là phải s tượng trưng cho is, nhưng mà trong văn viết nó sẽ có cái sự mạch lạc của văn viết. Giống như là mình đọc một câu mà nó bị khựng miệng thì mình phải đổi cái từ khác làm cho cái miệng mình nó trơn tru, thì cái đó là văn nói. Thì văn viết nó cũng vậy, khi mà viết lên cái từ đó tự nhiên mình thấy nó khựng khựng như thế nào, cảm giác nó mông lung, thì mình phải cho nó đi luôn. Mình phải sử dụng cái đúng là Sarah is easy, ok, or Sarah finds it easy. Cái cách nói mà find it, ok, rồi cộng trực tiếp cho một cái tính từ đó. Đây là cách mà thay thế cho động từ to be cộng cho tính từ. Cái it này được gọi là cái chủ ngữ ảo, cái gọi là cái từ ảo á. Ok, fake, a fake noun có nghĩa là một cái danh từ ảo, nó chả có nghĩa gì hết, nó chả có thay thế cho ai cả, nó chỉ là ảo thôi. You mean I find English so hard to learn, or I can say that oh my gosh, English is so hard. I find it so bad for me to get to learn or to get knowledge. Đó là cách nói, cách dùng. Rồi như vậy. Rồi sau khi mà mấy bạn nhớ là cái phần mà mấy bạn nào mà chưa có được chỉnh sửa thì mấy bạn nhớ nhắc trên Zalo nha. Ví dụ như là những cái đoạn văn này của bạn Nhã Hân này, hoặc là bạn nào mà làm mà chưa được chỉnh sửa hoặc là chưa làm ra đoạn văn á, thì hãy nhớ nha, cách học tiếng Anh tốt nhất là gì? Một ngày không nói được là cảm thấy rất là khó chịu. Trong cái cao đó, trong cái lớp đó, một khi đã vào cao rồi bắt buộc bản thân phải nói được một câu cho đến hai câu, ít nhất là như vậy thì mấy bạn mới có đường mà để phát triển nha. Còn bây giờ mình trong lớp mình không nói được, cái về nhà mình tự nói thì nó cũng chả có ra ý nghĩa gì đâu. Nó cũng là một cái sự mà tự để luyện tập, nhưng mà nó không ép được. Là cái thứ nhất. Cái thứ hai nữa là khi mấy bạn học writing là trong ca đó mấy bạn phải sản xuất ra được những cái đoạn văn thì đó mới tuyệt vời. Còn mình nói là nhanh quá không sản xuất được thì đi thi mà ráng nói cái câu đó cho với giám khảo nha. Cho thi trong vòng có 1 tiếng thôi mà bắt viết đến gần 900 chữ. Đó là sự thật của thi Ielts. Đó không phải là giả dối, và cũng không có cái gì mà mình có thể làm lụi được trong khi mà thi quốc tế. Một khi mà làm lụi trong kỳ thi Cambridge IELTS là nó sẽ siết cái visa của bạn, hoặc là cái hộ chiếu của bạn nó lưu trong cái gọi là blacklist, danh sách đen, và mấy bạn sẽ bị cấm thi suốt cuộc đời của mấy bạn luôn, không có cái con đường mà lấy bất cứ cái bằng tiếng Anh nào trong cái đất nước này luôn. Đó là cái quy luật của quốc tế nói một là một, hai là hai, không có du di giống như bộ cái giáo dục của mình. Cho nên là thi rớt là rớt, thi đậu là đậu, mà trong lúc mà đang làm bài thi mà nhìn qua người này người kia nó cho được cái blacklist của nó, toàn hệ thống tất cả các nơi tổ chức tiếng Anh quốc tế tại đất nước mình sẽ khóa cái tên của bạn lại, và bạn đi đâu đăng ký cũng không được luôn. Chỗ nào mà lấy tiền của bạn đăng ký á, là nó tổ chức thi luôn, nó tự in bằng luôn, nó tự làm đề luôn, mà bạn tưởng là bằng thiệt mà ai ngờ là bằng giả. Tại vì cái tên của bạn trong blacklist rồi là ITP cũng không dám nhận, hoặc là Hội đồng Anh British Council cũng không dám nhận, hoặc là lãnh sứ quán của Cambridge tại Việt Nam cũng không dám nhận. Đó là như vậy. Cho nên thì học quốc tế, ai đang học đại học quốc tế mà chưa ra học hoặc là đang học trường cấp 1, cấp 2, cấp 3 quốc tế đó, mà mấy bạn thấy cái kỹ năng tiếng Anh của mình mà chưa ra đó thì hãy cố gắng nha. Tại vì trường quốc tế thì chỉ có cái là cái nơi mà mình xây được cái danh dự thôi, nơi xây được danh dự mà để cho mọi người nghĩ rằng ôi trời, gia đình rất là tuyệt vời, học trường quốc tế là đại học quốc tế hoặc cấp 2, cấp 3 quốc tế. Tại vì bên mình phải nói thực tế vậy để chi, để làm cho mấy bạn tỉnh ngộ, chứ mất công rồi cha mẹ mấy bạn lại nói rằng là tại sao mà con tôi học trường quốc tế rồi học bên teacher mà lại không giao bằng. Thì chỉ có một số bạn học quốc tế xong đi qua bên mình học với mấy bạn
Mấy bạn giống như cái tô của mấy bạn cao quá rồi mấy bạn không ra được bài, thì mấy bạn cứ nghĩ là từ từ mấy bạn sẽ ra được cái đoạn văn, từ từ mấy bạn sẽ nói được. Cuộc đời không có gì mà từ từ đâu. Học trường quốc tế rồi mà ba mẹ đầu tư thêm tiếng Anh bên này nữa thì nó tiền nó cộng đến tiền nó bị đôn tiền lên ấy, thì lúc đó thi không được hay là làm không được là đó là cái con đường mấy bạn chọn nha. Mình nói trước rồi nha, chứ đừng có nói là em học trường quốc tế là em giỏi, không đâu. Giờ thời đại này ở Việt Nam, một là đi du học đi, hai đừng bao giờ học trường quốc tế tại Việt Nam, tại vì đó là những cái tập đoàn có lợi ích, nói thực tế là như thế. Còn ai mà muốn đi du học cách dễ nhất, chui vào quốc tế tại Việt Nam, đó là một cái con đường nó đưa mấy bạn đi du học nhanh nhất và không cần chứng minh bất cứ cái gì mà nó rườm rà như là bảo lãnh. Hãy nhớ nha, đi quốc tế đi du học bằng cách nào? Cúng tiền cho trường đại học quốc tế tại Việt Nam, cũng là học trong đó nhưng mà sau đó nó sẽ có con đường cho mấy bạn đi rất là nhanh. Còn các bạn mà bảo lãnh rồi thi sát thì thi cái gì đó, cuộc đời mấy bạn thi hoài luôn không ra được cái bằng luôn, hoặc là thi hoài luôn không đi được luôn. Trong khi đó người ta học trường quốc tế, học ta đi vèo vèo qua bên kia, người ta học lên cử nhân xong học lên thạc sĩ luôn. Thì đó là con đường mà mình tích lũy được mấy nay nha, tại mình thấy nhiều bạn bị lừa quá thì mình mới chia sẻ thôi. All right, thank you so much. See you in another class. Have a nice day. And guys, when you cannot produce a paragraph here, please try to write your paragraph and send them to me.